Hello anh em, clip này mình sẽ giải thích về tính năng tạo scene chi tiết cho đối tượng được chọn trong bản 2.0 nhé. Thì bản 2.0 này sẽ giúp các bạn khai triển cửa đi các cái thiết bị vật dụng một cách dễ dàng. Ví dụ mình chọn ở đây, mình chọn hai cái cửa này. Rồi bây giờ mình sẽ tạo scene cho nó. Ở đây mình sẽ chủ động tạo một cái scene mặt bằng ha. Mình bấm vào đây chứ mình không chọn cái này nha. Mình không có chọn nhiều scene một lúc, mình chọn đúng một scene đó, mình bấm vào đây mặt bằng ha. Thì ở đây thì bạn chú ý cái phần mà kiểu của scene này thì mình để là kiểu chi tiết. Thứ hai là có ẩn đối tượng xung quanh đi hay không, thì có không thì bây giờ đầu tiên mình bỏ không đi và mình sẽ có một cái tùy chọn mới, thì tạm thời mình bỏ kiểm đi. Thì mình sẽ xem chuyện xảy ra nha. Tức là mình không ẩn xung quanh đi, mình chọn kiểu scene là chi tiết và mình không tạo đối tượng theo từng scene ha, mình ok. Thì các bạn ngay tức thấy là hai cái cửa nó được zoom sát hai cái cửa này và mặt bằng từ trên cao nhìn xuống, và tường xung quanh á, nó vẫn không bị ẩn đi ha. Còn cái phần mà các cái cánh nó bị ẩn đi là do nó nằm trên cái layer 3D, nó tự ẩn theo trình trạng tác nha. Như mình bật show on thì mình đã thấy này đủ này, đó thấy không? Rồi cái này là do mình thiết lập thôi, bộ hiển thị thôi. Ok, đó là cái tình huống thứ nhất, là mình sẽ tạo scene theo kiểu đó. Bây giờ mình tạo scene theo kiểu thứ hai nha. Mình vẫn chọn hai đối tượng đó, mình tạo scene này, mình bấm mặt bằng kiến trúc này. Lần này á, mình sẽ cũng ẩn. Bây giờ mình không ẩn đối tượng, vẫn không ẩn đối tượng nha, nhưng mà mình sẽ kiểm ở đây là mình sẽ tạo từng scene cho từng đối tượng riêng ha, mà nó ok. Các bạn thấy này, nó có hai scene tạo ra này, với lúc A này thì nó xoay theo chiều của cái cửa này, còn với lúc 3A thì nó sẽ xoay theo chiều của cửa này, có nghĩa nó sẽ ưu tiên cái đối tượng được chọn cho từng scene ha. Scene này á thì ưu tiên cái cửa này, còn scene này thì ưu tiên cửa này đó. Rồi từ đây bạn sẽ nhận thấy rằng là có một cái sự khác biệt khi mà mình phân biệt scene theo từng đối tượng ha. Tiếp tục mình sẽ tạo scene kiểu khác nha. Bây giờ mình tiếp tục bấm này lại. Lần này mình sẽ ẩn tất cả các đối tượng xung quanh đi ha, bạn chọn yes luôn, nhấn ok đó. Lúc này các bạn thấy là mình có hai cái scene riêng cho hai cái mặt bằng, cho hai cửa riêng. Thì đây chính là cái cách mà mình sẽ khai triển cửa đó. Ok, bây giờ mình sẽ làm nhiều hơn nha. Mình sẽ chọn hai cửa này làm lại. Bây giờ mình sẽ dùng one click nha. Tức là mình sẽ chọn một cái scene 3D này, isometric này, một cái scene mặt đứng trước này, và một cái scene mặt bằng. Rồi cái scene mặt cắt nó đi, cắt dọc đi đó. Thì lúc này á, quên, xin lỗi, mình chọn kiểm chứ mình không có nên bấm thẳng. Chọn kiểm vào đây, xong mình bấm one click này. Mình sẽ chia scene đối tượng theo scene này, và mình sẽ ẩn tất cả đối tượng xung quanh vẫn ok đó. Thì các bạn sẽ thấy là ngay lập tức á, này các bạn thấy này, nó có các scene detail nó tạo ra, và ở đây mình sẽ thêm nó có cái tính năng là tự động xếp vào thư mục đó. Thì tất cả các scene detail nó sẽ xếp vào đây. Bạn có cái cửa V2 là góc nhìn ISO này, mặt đứng trước với cửa V2 này, mặt cắt của cửa V2 này, nó cắt cả chính giữa cửa này, nó thấy này ha. Bạn có thể dịch chuyển cái dấu cắt này ra vị trí khác nếu mà bạn muốn chỉnh sửa cái dấu cắt ha. Rồi mặt bằng của cái cửa V2 đó, rồi mặt cắt, rồi cửa V3 hướng góc nhìn ISO ha, rồi mặt đứng trước, rồi mặt cắt và mặt bằng đó. Thì các bạn thấy là tách được từng cái cửa cho từng cái scene. Và có một điều cực kỳ quan trọng và mình rất là hứng thú với giới thiệu với các bạn, đó là mình đã bổ sung cái tính năng là tự động ẩn đối tượng ha. Mà ngày trước á, khi mà mình tạo các cái scene như này mình sẽ bị một cái tình trạng là có một đối tượng vẽ mới. Ví dụ ở vị trí này mình vẽ thêm một cái đối tượng hình học mới là một cái khối trụ ở đây đó. Mình sẽ tắt cái cắt đi bạn thấy. Ví dụ mình vẽ thêm một đối tượng mới như thế này, thì đầu tiên là lúc trước nó sẽ như thế này các bạn nha. Mình tắt hết đi này. Các bạn bấm vào cái khai triển cửa đó, các bạn thấy không, nó xuất hiện cái khối trụ này là do nó vẽ mới ha. Được vẽ mới thì các scene này bạn bắt buộc để phải đi ẩn từng cái một hay sao, thì cái cách làm trước thì nó sẽ như vậy. Nhưng mà với bản mới 2.0 á, thì các bạn chỉ việc làm như sau, bạn bật 5D lên. Thì lúc này nó giống như có một ông cảnh sát này, đây là ông cảnh sát ha, ông sẽ đứng ông quan sát. Nếu một cái đối tượng mới này không thuộc cái scene này thì nó sẽ tự động ẩn nha. Bạn xem này, mình bấm chuyển qua front này đó, ẩn đi thấy không, nó mất rồi ha. Việc bấm lại đây đó, nó mất luôn, bấm đây mất đó, nó mất luôn ha các bạn. Và khi mà nó đã mất rồi là nó tự động lưu cho các bạn luôn rồi nha, nó lưu lại luôn rồi.
Cho nên với cái cách với bản mới này thì các bạn yên tâm tạo các cái scene chi tiết nha, bởi vì nó chỉ hiển thị đúng cái đối tượng mà ở thời điểm tạo ra scene thôi, còn mọi đối tượng mà được vẽ sau đó là sẽ hoàn toàn không hiển thị nha. Bây giờ mình sẽ giả bộ mình vẽ thử thêm cái gì đó đây vô đây ha, vẽ cái hình chữ nhật đi, đây vẽ lên thế này, đang dấu cắt ha, đang góc nhìn là như này ha. Đó. Ví dụ như này đi, rồi bây giờ mình sẽ bật vô scene này, bạn thấy nó vẫn hiển thị đúng không, nhưng bật ông 5D lên, nhớ nha, sách 1 này nó vẫn hiển thị này, bật 5D lên, rồi bấm vô lại đi, nó biến mất, bạn thấy không, rồi bấm đây nó biến mất. Và bây giờ tắt ông 5D đi thì bấm sách 1 nó có lên không, không nha, nó cập nhật cái scene nó rồi nha. Đó thì cái chưa có này, bây giờ bật 5D lên rồi bấm vô scene, nó sẽ biến mất, nó tự động nó ẩn cái đối tượng không phải của cái scene đó ha. Thì tính năng này là tính năng của bản 2.0 để giúp các bạn dễ dàng tạo các bản scene khai triển ha. Khai triển vật dụng, lúc này mình sẽ mô tả lại cái quá trình khai triển vật dụng một cách tổng thể lại nha. Mình mở lại cái file ban đầu ha. Yes, rồi một cách khai triển như sau ha. Bây giờ mình sẽ đầu tiên bấm selector lên, chọn bộ chọn, sau đó mình sẽ bấm Windows, mình chọn những cái cửa mà mình muốn khai triển ha. Ở đây có 6 cái đối tượng khai triển cửa này, nó như này. Sau đó là mình không có hiển thị bằng 5D ha, hết no tùy bạn, mình chọn được đối tượng là được rồi ha. Sau đó mình bấm 5D lên, rồi mình bật auto scene lên. Đó, mình chọn bật các cái scene cho các cái cửa này, one click, rồi yes, separate, ok, rồi xong. Đó, bạn đã làm xong cái bản khai triển cửa từng scene cho từng cửa ha. Bật bảng quản lý lay scene lên, bạn thấy detail nó tự động xếp vào trong đây luôn cho các bạn này. Nếu bạn muốn từng một cái cửa này là một cái thư mục thì chuột phải vào đây, thư mục riêng ha, chuột phải đổi tên ha, rename ha, xong với lúc 2 chẳng hạn. Nó xong bạn chọn mấy cái này kéo vào đó, rồi tiếp tục tạo thư mục con ha, đổi tên, rồi cái lúc 3 kéo vào. Đó thì đây là cái cách mà các bạn có thể khai triển cửa ha. Đó, ok, bye bye, cảm ơn các bạn nha.